Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Mùa hè năm nay rất nóng. Vì để tránh nắng nóng, là một nhiếp ảnh gia du lịch, tôi đưa bạn gái Tiểu Quế đi cùng. Đi về phía Bắc. Cuối cùng, dừng lại ở một thị trấn nhỏ tên là Tháp. Mặc dù ở đây cũng có chút ánh nắng, nhưng nhiệt độ mát như đầu mùa thu. Chúng tôi dự định ở đây đến cuối mùa hè. Thời gian ở trong thị trấn Tháp, cho dù đó là vào những ngọn núi gần đó để chơi, hay là ở lại thành phố thưởng thức phong tục dân tộc, trải nghiệm đều rất tốt. Ngoài ra còn có một sân bay dân sự gần khu vực xung quanh, luôn có những chiếc máy bay hai cánh màu sắc khác nhau bay qua trên đầu chúng tôi. Tôi cũng đã chụp rất nhiều ảnh cho việc này. Ngày trước khi đi, chúng tôi mua rất nhiều đá đen đặc sản địa phương, định mang về để tặng bạn bè. Trên đường về chỗ ở, chúng tôi đi ngang qua một phòng triển lãm ảnh cũ. Bên dưới mỗi bức ảnh trên tường đều có đánh dấu, ghi lại những thay đổi lịch sử của thành phố Tháp trong 100 năm qua. Trong quá trình quan sát ảnh, tôi nhận thấy một điều kỳ lạ. Nhà ga, triển lãm, sân bay, ngay cả thành phố cũng được đặt tên theo nó. Nhưng chúng tôi đã đi khắp thành phố, không tìm thấy một tòa tháp. Bức tường ảnh trước mắt cũng vậy. Thậm chí không có bóng của tòa tháp. Tôi vô cùng bối rối về điều này. Nhưng dù là tra cứu trên mạng, hay là những người xung quanh, không ai có thể cho tôi câu trả lời. Tôi và Tiểu Quế tìm cả nửa ngày, từ góc tường, tìm thấy một bức ảnh có liên quan về tới nó. Trên đó cũng chỉ có một bóng đen mơ hồ, không thấy gì cả. Trong một biển ảnh rộng lớn, có vẻ cực kỳ không đáng kể, ngoại trừ một chữ tháp. Những người khác đều là những dòng không rõ ý nghĩa. Chúng tôi cũng chỉ có thể ép xuống sự tò mò trong lòng. Sau bữa tối, chúng tôi thường đi bộ trên những con phố gần đó, nhưng lại nghe thấy tiếng chó xung quanh không ngừng sủa. Và có những con bọ lạ ở khắp mọi nơi, làm phiền người ta khó chịu. Trong không khí dường như còn có mùi hôi, không biết nó đến từ đâu. Tiểu Quế và tôi nhanh chóng trở về chỗ ở, đóng cửa sổ lại, mở quạt thông gió. Sau một thời gian, hương vị này mới tan biến. Nửa đêm tôi và Tiểu Quế vẫn ngủ say trong phòng. Bỗng nhiên nghe thấy bên ngoài truyền đến một trận hét chói tai. Giọng nói này khiến cho tôi dựng tóc gáy. Thức dậy từ giấc mơ, tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Những ngọn núi tối đen như một sinh vật khổng lồ nào đó. Những con chim trong rừng gần đó bay lên trời, phát ra âm thanh ồn ào, mà Tiểu Quế như không nghe thấy, vẫn ngủ bên cạnh. Tôi vẫn còn do dự không biết có nên đánh thức Tiểu Quế không. Từ ngoài cửa sổ bỗng nhiên truyền đến một âm thanh. Sau đó, tòa nhà bắt đầu đấu tranh dữ dội. Tôi vội chạy về phía căn nhà, dắt theo cô ấy đang mơ hồ ngáy ngủ nấp dưới bàn. Lăn qua lăn lại, Tiểu Quế cũng tỉnh lại. Chúng tôi nhìn nhau, cầu nguyện không xảy ra chuyện gì lớn. May mắn thay, rung động nhanh chóng dừng lại. Chúng tôi ở trong phòng đến sáng sớm. Nhưng điều kỳ lạ là thế giới bên ngoài không có dấu vết của bình minh, giống như ngoài cửa sổ vẫn là ngọn núi xa xôi tối đen kia. Tín hiệu điện thoại đã hoàn toàn biến mất. Nó trở thành một hòn đảo biệt lập với thế giới bên ngoài. Mặc dù không hiểu chuyện gì đã xảy ra, nhưng trực giác cho chúng tôi biết không thể ở lại nơi này nữa. Tôi và Tiểu Quế thu dọn hành lý, loạng choạng đi ra ngoài cửa. Chỉ thấy một tòa tháp đen mọc lên ở giữa thành phố. Mây bao quanh nó, phát ra mùi cực kỳ không rõ. Có điểm tương đồng với bức ảnh tôi nhìn thấy, nhưng hình dáng lại càng kỳ lạ hơn. Hắc tháp lạnh tuấn uy nghiêm, trong không khí có mùi hôi thối. Cư dân thành phố, từng người một mê sảng mất thần bò trên đường phố. Tôi vội vàng đưa Tiểu Quế chạy ra ngoài, nhưng con đường chính đến nhà ga, tất cả đều bị lật xe, bị phong tỏa. Người dân ở xa dường như cũng để ý đến chúng tôi. Âm thanh thấp dần, trườn về phía chúng tôi. Chúng tôi vốn đã tuyệt vọng rồi. Vào thời điểm quan trọng, tôi chợt nhớ đến những chiếc máy bay hai cánh. Nếu có thể đến sân bay dân dụng gần đó, có lẽ còn có cơ hội trốn thoát. Chúng tôi chạy hết cỡ, đến sân bay Tháp Thành. Thực sự có một vài chiếc máy bay hai cánh đậu ở đó. Cánh quạt của một trong số chúng đã bắt đầu quay. Chúng tôi tiến lên, đập mạnh vào cửa sập. Cuối cùng phi công mới đồng ý đưa chúng tôi đi cùng. Cùng với sự rung chuyển của trái đất, máy bay cất cánh. Trong tầm nhìn, thêm những ngọn tháp màu đen.
Tôi không nhịn được mà cầm lấy máy ảnh lên chụp mấy tấm. Có vẻ như chỉ có tháp trung tâm là hoạt động đặc biệt. Máy bay đang hướng về phía xa. Nhìn thấy sắt trèo qua dãy núi phía trước. Có gì đó bắn đâm vào máy bay. Bất chấp những nỗ lực của phi công, máy bay vẫn chuyển hướng về phía tháp đen. Máy bay đâm vào đỉnh tháp. Trước mắt tôi tối đen, mất ý thức ngay lập tức. Không biết bao lâu, tôi mới mơ hồ tỉnh lại. Tài xế và Tiểu Quế đều đã mất tích. Tôi nhịn đau đầu mở khoang máy ra. Chỉ thấy máy bay bị tháp giữ chặt, như thể rơi xuống đỉnh của một cái cây lớn màu đen. Bề mặt của tòa tháp chứa đầy vật liệu giống như nhựa đường chảy. Mỗi bước đi đều rất vất vả. Xung quanh có mùi hôi thối. Tiếng kêu cứu yếu ớt của Tiểu Quế vang lên ở phía trước. Tôi lấy can đảm đi về phía trước. Chỉ thấy Tiểu Quế đầu đang treo trên cành của một tòa tháp đen nào đó. Thân thể đã biến mất. Miệng vẫn hơi mở ra để kêu cứu. Một cái bóng lạ, một bóng hình kỳ lạ đi từ dưới chân tới chỗ tôi. Tôi quay lại. Chỉ thấy dòng chảy trên tháp đen đang biến thành cơ thể của Tiểu Quế. Khi hoảng loạn ngã xuống đất, tay tôi chạm vào tòa tháp này. Lòng bàn tay lại cảm giác được rung động nhịp nhàng, giống như nhịp tim của sinh vật. Ngày hôm sau, tôi dẫn Tiểu Quế đi đến phòng triển lãm ảnh, thay thế ảnh tháp đen bằng ảnh mới nhất. Cổ còn hơi ngứa. Hình như còn một thời gian nữa để làm quen với cơ thể mới này. Wow, thật sự là núi lửa. Núi lửa đỏ đen đó xuất hiện trong tầm nhìn của tôi. Hôm qua, một trận động đất 4,5 độ Richter đã xảy ra ở Tháp Thành, độ sâu tâm chấn 12,8 km. Tất cả các hiển thị xung quanh đều có cảm giác sốc, mặc dù không có thương vong. Nhưng sau trận động đất, một ngọn núi lửa lặng lẽ xuất hiện ở Anh, giữa thành phố và tháp. Chuyên gia này giải thích là chuyển động địa chỉ bình thường, mà người dân đã đặt câu hỏi về tuyên bố này. Một thời gian, liên quan về truyền thuyết động đất và núi lửa được truyền đi khắp mọi nơi. Ở trường tôi cũng có một tin nhắn lan truyền. Người ta nói rằng trên núi lửa có một loại đá màu xanh kỳ lạ. Chỉ cần tặng nó cho người yêu, hai người có thể ở bên nhau mãi mãi. Tôi không thực sự tin vào những tin đồn như vậy. Khi tôi thích lớp trưởng đã lâu, nhưng vẫn không có dũng khí bày tỏ tâm ý của mình. Cho dù chỉ là dùng đá làm cái cớ để dũng cảm, tôi cũng muốn thử một lần. Bây giờ ngọn núi lửa này ở ngay trước mặt tôi. Khác với khung cảnh xung quanh, đất phong hóa màu đỏ đen xung quanh trông giống như bề mặt của một hành tinh khác. Nhìn thế nào cũng không giống như sẽ có loại đá màu xanh đó. Tôi đột nhiên cảm thấy mình có chút ngốc. Quay người lại dự định trở về, lao vào trong lòng của một thanh niên. Sau đó chuyển tới một giọng nói quen thuộc. Sao lại là anh? Tôi ngạc nhiên nhìn lên. Lớp trưởng. Sao cậu lại ở đây? Lớp trưởng có vẻ hơi xấu hổ, cố tình nghiêng đầu sang một bên. Tò mò, đến đây xem. Còn cậu? Tôi cũng vậy. Chúng tôi hiểu lòng nhau mà không cần nói ra, không ai hỏi nhiều. Bởi vì ở đây chưa được phát triển, cho nên không có biện pháp nhà ở như tay vịn hay lan can. Chúng tôi cẩn thận, một trước một sau leo lên trên. Thể lực của lớp trưởng không tốt lắm, vừa mới leo lên một lúc liền thở hổn hển. Tôi phải dừng lại và đợi cậu ấy. Đội trưởng vừa thở hổn hển vừa mở miệng nói. Cậu nói đi. Thứ này liệu có phải là vật thể ngoài trái đất? Nếu như là vật thể ngoài trái đất, nó không thể phát triển trên mặt đất một cách hoàn hảo như vậy chứ. Nhưng tôi lại nghĩ, một số thay đổi bên trong trái đất đẩy lên. Tôi và lớp trưởng vừa đi vừa nói chuyện, từ phỏng đoán đến sở thích, từ những điều thú vị xung quanh đến kế hoạch tương lai. Ngọn núi lửa này dường như có sức mạnh kỳ diệu. Tôi thà rằng thời gian vĩnh viễn dừng lại trong khoảnh khắc này. Đá hay gì đó không quan trọng vào lúc này. Tôi đang đắm chìm trong hạnh phúc mơ hồ. Dưới chân bỗng nhiên một cái trẹo, chân ngã xuống đất. Lớp trưởng vội vã lên xem. Cậu thế nào? Không sao chứ? Tôi lắc đầu. Tôi không sao, đến lời nói vừa dứt. Tôi chợt nhận thấy dưới chân mình, nơi đó lại xuất hiện một mảnh đá xanh phát sáng.
Tôi nhặt nó lên. Một số bối rối đặt trước mắt. Đá xanh. Vậy mà lại là thật đấy. Cậu muốn tặng nó cho ai sao? Lớp trưởng hỏi. Tôi nhìn lớp trưởng một lúc. Cuối cùng vẫn lắc đầu. Nếu cậu không cần thì đưa cho tôi đi. Hoặc là tôi bỏ tiền ra mua cũng được. Xem lớp trưởng vội vã. Tôi đang định đưa hòn đá ra sang cho. Bỗng nhiên nhận ra một chuyện. Đội trưởng đã dẫn đến núi lửa. Vậy anh ấy sẽ tặng viên đá mà anh ấy tìm thấy cho ai? Nếu người yêu của anh ấy không phải là tôi. Sau đó, ngay khi những viên đá được đưa ra, cuộc hành trình này sẽ kết thúc hoàn toàn. Thấy tay tôi dừng lại giữa không trung. Đội trưởng có chút lo lắng đưa tay ra cướp. Đưa đây, tôi vội vàng bỏ viên đá vào trước ngực. Không được, tôi không thể đưa cho cậu. Lớp trưởng mấy lần yêu cầu không có kết quả. Khuôn mặt dần thay đổi. Chạy lên đỉnh núi. Cậu không cho tôi sẽ tự đi tìm. Chờ đã, tôi vội vàng đuổi theo. Điều kỳ lạ là, sức lực vừa rồi, đội trưởng không biết lấy sức ở đâu ra. Bỏ tôi lại ở xa. Mà mỗi khi khoảng cách xa hơn một đoạn, lớp trưởng lại đứng tại chỗ. Nó giống như chờ tôi chạy lên. Cậu đừng chạy nữa, tôi sẽ đưa hòn đá cho cậu. Tôi vừa thở vừa nói. Nhưng lớp trưởng giống như không nghe được lời tôi nói. Không có đáp lời. Khi độ cao dần dần đến gần miệng núi lửa, ngày càng có nhiều đá xanh xuất hiện trên mặt đất. Những ngôi sao lấp lánh dưới ánh mặt trời. Mà lớp trưởng hoàn toàn vô cớ tiếp tục bò về phía miệng núi lửa. Quay lại đi, trên đó đang gặp nguy hiểm. Tôi mơ hồ có một linh cảm không rõ. Nhưng thân thể vẫn không tự chủ được đuổi theo lớp trưởng. Trong nháy mắt đã đứng ở miệng núi lửa. Chỉ thấy hình dạng ở đây giống như một vòng tròn lõm của cái chậu. Mà trung tâm của thung lũng có một cái lỗ có đường kính khoảng 2 mét. Tôi nhìn xung quanh. Không thể nhìn thấy bóng của đội trưởng. Tiến lên phía trước. Cẩn thận. Nhìn vào trong hang. Bây giờ là giữa trưa rồi. Ánh sáng mặt trời trực tiếp từ đỉnh đầu. Ánh sáng bằng chiếu vào toàn bộ miệng núi lửa. Mà cái lỗ đó tối hơn và sâu hơn. Dường như ngay cả ánh sáng cũng có thể nuốt hết. Tôi lo lắng lớp trưởng thật sự rơi vào trong hố. Run rẩy lấy điện thoại ra. Gọi điện thoại cứu hộ. Không ngờ điện thoại vừa mới kết thúc. Lớp trưởng đột nhiên xuất hiện từ phía sau. Nói, vừa xấu vừa ki bo. Còn muốn người khác thích cô. Đừng mơ nữa. Tôi không có. Tôi đang định giải thích. Lớp trưởng lại giật mạnh tảng đá trong tay tôi. Đẩy tôi vào trong hang. Tôi kêu gào thảm thiết và ngã xuống. Ngã trên một con dốc. Thân thể không tự chủ được lăn xuống dưới. Tôi ôm đầu. Mãi cho đến khi va phải cái gì đó mới dừng lại. Sau một lúc lâu, tôi mới lấy lại được sức lực. Bịt vết thương đang chảy máu trên đầu từ từ ngồi lên. Tôi từ từ ngẩng đầu lên. Chỉ thấy bên trong núi lửa có một không gian rộng lớn. Bên trong có vô số tháp màu đen. Mà trong những ngọn tháp này có một tòa tháp trông khác hẳn. Không biết có phải là ảo giác không? Mặc dù không thấy những tòa tháp này di chuyển, nhưng chúng dường như càng ngày càng gần tôi. Tôi vẫn chưa hồi phục sau cú sốc. Chất lỏng rơi xuống đầu tôi. Tôi ngẩng đầu nhìn lên. Một con chim lạ đang nhìn xuống tôi. Trông nó rất đáng sợ. Trên ngực còn có một lọn tóc người. Tôi sợ tới hét lên. Không quan tâm đến vết thương. Tay và chân chạy về phía dốc. Sau một thời gian dài sợ hãi, thể lực của tôi gần như cạn kiệt. Bây giờ cái lỗ trước mắt vẫn không thể trèo lên được. Khi tôi tuyệt vọng, một nhân viên cứu hộ xuất hiện từ miệng hang. Đưa tay kéo tôi lên. Nửa tiếng sau, tôi cầm một bát mì Lan Châu ngấu nghiến. Sau khi nhân viên cứu hộ biết chuyện gì đã xảy ra với tôi, thông cảm cho tôi. Sau đó anh ấy lại thêm một câu nữa. Chỉ những thứ bị thu hút bởi chính bạn mới thật sự sẽ không rời xa bạn. Tôi gật đầu như hiểu rồi. Không để ý đến nhân viên cứu hộ. Có một vết đen ở trên cổ.
Đừng cướp, đó là tôi nhìn thấy trước. Cái gì của bạn, tôi nhặt được trước là của tôi. Trên dốc có rất nhiều người đang nhặt đá. Nhân viên cứu hộ Anh đang cầm một chiếc điện thoại di động. Điện thoại vẫn đang phát chuông điện thoại. Điện thoại của cô gái mất tích tìm thấy rồi. Lực lượng cứu hộ đang nghe điện thoại. Một bên nghi ngờ nói. Kỳ lạ, cô ấy đi đâu rồi? Mà không phải cô ấy nói có một cái lỗ ở đây sao? Lúc này anh ấy đang đứng giữa miệng núi lửa. Mặt đất ở đây vừa khít. Cái lỗ đó đã biến mất từ lâu rồi. Thay vào đó là hai miếng đá. Sáng lấp lánh. Họ đến gần. Dường như không ai có thể tách chúng ra được. Một ngày cuối tháng 9, tôi đến Tháp Thành làm việc. Công việc bình thường có thể giải quyết dễ dàng. Lần này lại kéo dài cả ngày. Sau khi công việc kết thúc, tôi muốn quay lại phòng Anh ngay lập tức. Nhưng sự mệt mỏi khiến tôi không thể mở mắt. Cứ như vậy mê man ngủ gật trong xe. Lúc tỉnh đã là nửa đêm rồi. Tôi lập tức khởi động xe và quay về. Trên đường đi có sương mù, cùng với một mùi khó chịu. Tôi đang cúi đầu điều chỉnh điều hòa. Từ bên đường bỗng nhiên xông ra một nữ nhân, làm tôi sợ phải phanh gấp. Chiếc xe dừng cách anh ta 2 cm. May mà không đâm trúng. Tôi muốn xuống cửa sổ, lại bị mùi bên ngoài làm phiền không có tâm trạng. Đành phải bấm còi 2 lần để đuổi cô ta đi. Cô gái kia không có ý định rời đi, vẫn đứng trước xe. Cô xin tôi đưa cô ta ra khỏi đây. Lúc này tôi mới nhìn kỹ khuôn mặt của cô ta. Chỉ thấy cô gái trước mặt mặt tái nhợt, trông dáng vẻ bàng hoàng bất an. Trong đêm tối, tôi cũng không muốn gặp phải chuyện rắc rối như vậy. Lớn tiếng nhắc nhở nàng trước mặt không phải taxi, không thể đưa cô ấy đến nơi mà cô ấy muốn. Nhưng cô ấy cố chấp lắc đầu nói, anh là muốn ra khỏi thành phố sao? Chỉ cần có thể đưa tôi đi. Đi đâu cũng được. Tôi cau mày. Nhưng cô gái đó trông thật đáng thương, không giống như là giả vờ. Tôi bảo cô ấy lên xe trước, có chuyện gì thì nói sau. Đài phát thanh xe hơi trên đường. Sương mù dày đặc. Chúng tôi không có bất cứ một cuộc trò chuyện gì. Rất nhanh, chúng tôi đến một đường hầm dài khoảng 6 km. Chỉ cần đi qua đây, sẽ có thể rời khỏi phạm 6 của Tháp Thành. Sự căng thẳng trong xe cũng giảm đi rất nhiều. Nhưng vừa đi được nửa đường, đèn trên phố bỗng nhiên bắt đầu nhấp nháy. Chưa đợi tôi phản ứng lại, tất cả đèn tắt cùng nhau. Chỉ còn lại 2 chiếc đèn xe đơn độc chiếu về phía trước, nhưng không đi được sương mù trước mắt. Tôi vừa bật đèn sương mù, một trận chấn động mạnh liền theo sau. Trên đỉnh đường hầm xuất hiện rất nhiều vết nứt dày đặc. Sau đó 2 đầu được xây dựng cùng một lúc. Một lượng lớn khói và bụi ngay lập tức chôn vùi toàn bộ thân xe. May mắn thay, xe của chúng tôi ở giữa đường hầm, mới không bị đá rơi trúng. Chúng tôi không dám làm gì cả, gọi cho bên ngoài ngay lập tức. Nhưng các trạm cứu hộ gần đó cũng gặp ảnh hưởng. Điện thoại bị ngắt hết tín hiệu rồi. Cùng với sương mù ngày càng dày đặc gần đó, sự bất an của chúng tôi dần dần tăng lên. Trong xe có 2 bộ đàm để làm việc ban ngày. Tôi cầm một trong số nó và một thanh sắt để tự vệ, xuống xe cẩn thận đi về phía trước. Chỉ thấy phía trước rơi đá chặn đường hầm lại. Có vẻ như không thể ra ngoài trong một thời gian. Tôi đang quay lại xe. Một tiếng kêu kinh khủng bỗng nhiên phát ra từ bên ngoài đường hầm. Tôi giật mình. Nhưng điều đáng sợ hơn là sự sụp đổ lần thứ 2. Từ trên cao lại có một đôi đá vụn rơi xuống, ngay giữa tôi và chiếc xe, tách tôi ra khỏi nó. Đèn xe bị chặn. Bên cạnh lập tức biến thành một mảnh tối đen. Tôi không quan tâm đến bụi đất trên người, vội vàng hét lên với cô ấy, nhưng vẫn không có trả lời. Sau một thời gian, giọng nói sợ hãi của cô ấy mới phát ra từ bộ đàm. Tôi cố gắng dọn dẹp đống đổ nát trước mặt.
Nhưng mỗi lần đào ra một chút, những viên sỏi trên đó sẽ rơi xuống. Mặc dù khối lượng công việc và rủi ro tăng gấp đôi, tôi đành phải từ bỏ ý nghĩ đó. Người ngồi dựa lưng vào đống đổ nát. Thức ăn và nước uống ở trong cốp xe. Tôi không thể tận hưởng nó nữa. Nhưng cô ấy vẫn có thể sử dụng những thứ này. Khá lâu. Giọng nói bình thường, không thể xuyên qua rào cản làm bằng đá vụn. Chúng tôi dựa vào bộ đàm để xua tan nỗi sợ hãi. Từ cuộc trò chuyện, tôi biết tên cô ấy là Tiểu Đào. Từ ngoại thành đến chơi. Tối nay vốn đã đi ngủ nghỉ rồi. Nhưng con chó lại như điên. Cắn quần áo của cô ấy và kéo ra ngoài cửa. Tiểu Đào không muốn đi. Con chó nhảy ra khỏi cửa sổ tầng 5 xuống. Tiểu Đào vốn là đi xuống tìm người giúp đỡ, nhưng lại phát hiện người trên đường đều không đúng lắm. Trong lúc hoảng loạn bỏ chạy, gặp xe tôi trên đường. Vốn tưởng có thể thuận lợi rời khỏi thành phố này, nhưng không ngờ vẫn bị mắc kẹt trong đường hầm. Trước khi thảm họa xảy ra, tôi biết sẽ có những hiện tượng bất thường. Tôi cũng tin rằng linh cảm của động vật chính xác hơn nhiều so với con người. Nếu đúng như lời cô ấy nói, không chỉ ở đây, Tháp Thành có thể cũng đã xảy ra một số loại thảm họa. Xem ra một thời gian nữa sẽ rất khó có người đến giải cứu. Giống như chúng tôi vừa ở trong xe. Có một cái không có cái nào, dùng bộ đàm nói chuyện. Tôi đã nói với cô ấy những điều không vui trong cuộc sống. Vẫn đang kể cho tôi nghe một số điều thú vị trong cuộc sống. Trong quá trình trò chuyện, lòng cảnh giác của chúng tôi từng chút một buông xuống. Cảm giác bất an cũng không còn mạnh mẽ như vậy nữa. Tôi dần dần cảm thấy, thực ra Tiểu Đào cũng là một người lạc quan mạnh mẽ. Đáng tiếc là, nhưng tôi chỉ kịp nhìn thấy mặt sợ hãi. Chúng tôi đã thỏa thuận, lần sau gặp nhau, hãy nhìn kỹ khuôn mặt của nhau. Chúng tôi đang đắm chìm trong ảo tưởng đẹp đẽ sau khi ra ngoài. Đột nhiên từ trong bộ đàm truyền đến một âm thanh nhiễu. Bộ đàm thoát hiểm này sắp hết điện rồi. Tôi vội vàng đứng dậy nghĩ cách. Vô tình tìm thấy một cái thanh thép mọc ra từ đống đổ nát. Tôi lập tức bảo Tiểu Đào lấy thanh sắt trong xe, tìm ở phía bên kia của đống đổ nát. May mắn là cô ấy thật sự tìm thấy đầu kia của thanh thép. Chúng tôi quyết định gõ tín hiệu đuôi thay vì bộ đàm. Mỗi khi một người gõ một đoạn thanh thép, người kia trả lời bằng tiếng gõ. Cứ như vậy, cho dù không nghe được lời nói của đối phương, cũng có thể hỗ trợ lẫn nhau. Thời gian trong bóng tối thật dài, khiến tôi không thể yên ổn như mơ. Chỉ thỉnh thoảng mới có tiếng gõ, nhắc nhở tôi không cô đơn trên núi. Nhưng rồi âm thanh khủng khiếp đó lại xuất hiện. Giống như âm thanh khủng bố từ địa ngục, như thể có thể bỏ qua một số trở ngại. Đến từ đống đổ nát. Tôi vội vàng mở bộ đàm, hỏi bên kia xảy ra chuyện gì. Nhưng giao thông không trả lời. Lượng điện cuối cùng của cô ấy cũng hết. Tôi dùng thanh sắt trong tay đập mạnh vào thanh thép, cho đến khi tay tê hết cả lên. Tiểu Đào cũng không có bất kỳ phản hồi nào. Chẳng lẽ thật sự có cái gì đó nguy hiểm ở đây? Cô ấy không phải đã... Tôi càng nghĩ càng hoang. Thay vì bảo tồn cái gọi là sức mạnh thể chất, cứ ngồi yên trong sợ hãi, tốt hơn là sống ra ngoài và chiến đấu. Tôi nắm lấy thanh sắt, chạy dọc theo thanh thép và bắt đầu đào theo hướng của cô ấy. Lớp sỏi đá thật sự bị tôi cậy ra từng chút một. Mà lúc này thanh thép lại truyền đến một trận tiếng gõ. Tôi lập tức đến tinh thần. Đó không phải là đống đổ nát rơi xuống. Đúng vậy, đúng là tiếng gõ. Ít nhất tôi biết cô ấy vẫn ở bên phía đối diện. Miễn là cô ấy còn sống, tôi vẫn còn dũng khí để hành động. Tôi đào dọc theo thanh thép, một bên gõ thanh thép để đáp lại, cho đến khi tiếng gõ bên kia lại dừng lại. Bây giờ cũng chỉ có thể như vậy thôi. Trong lòng tôi chỉ có một ý nghĩ, đó là gặp cô ấy sớm hơn. Chờ tôi rất nhanh sẽ qua đó. Tôi tuyệt vọng chạy về phía trước và đào, không quan tâm đến đôi tay đã mòn. Khoảng cách với bức tường cũng dần dần rút ngắn. May mắn hơn nữa là
Tôi còn đào được từ ống dẫn quạt rơi trên đỉnh đường hầm. Tường ống giống như một đường hầm thu nhỏ, hỗ trợ đống đổ nát phía trên. Chỉ cần vận chuyển những viên sỏi còn lại ra ngoài, tôi có thể đi theo đường ống đến phía đối diện. Cuối cùng, sau khi đầy đống đổ nát trước mặt, tôi nhìn thấy đèn xe đã rất yếu. Tôi mừng quá. Cố gắng hết sức để đưa phần trên cơ thể ra ngoài. Nhìn thấy trực tiếp một khuôn mặt không có hơi thở sống, mà cơ thể của Tiểu Đào lại được bọc trong một cơ thể chim khổng lồ. Bên cạnh còn có một con chim lạ đang dùng mổ thức ăn gì đó. Đó là một bàn tay bị gãy. Cây gậy mà tôi để lại được cô ấy cuốn chặt bằng vải dính máu. Từ đầu đến cuối đều nắm trong tay. Tôi bỏ ra khỏi đường ống như điên, hô to lấy sức mà xông về hướng của Tiểu Đào. Thân thể của một con chim lạ bỗng nhiên nứt ra, nuốt trọn cả người của tôi vào bên trong. Những cơ bắp lạnh lẽo và run rẩy giữ chặt cơ thể tôi, làm tôi khó thở. Dưới nỗi đau lớn, có những tiếng rên rỉ trong ngực tôi. Nó giống như một tiếng kêu từ địa ngục. Trước đó, tôi chưa bao giờ nghĩ rằng con người có thể phát ra âm thanh đau lòng như vậy. Tôi cố gắng đấu tranh, nhưng không thể làm gì được. Chỉ một chút thôi, cảm thấy cơ thể mình bị tiêu hóa, đau đớn. Trong trạng thái xuất thần, tôi dường như thấy Tiểu Đào vẫn cố gắng đấu tranh. Đưa tay ra với tôi. Ngực của con chim bị nứt rất lớn, loại trừ dư lượng sau khi tiêu hóa khỏi cơ thể. Chất thải đó dần dần khô và đông lại trong không khí, biến thành những viên đá xanh rực rỡ. Đừng sợ, chờ đến bình minh sẽ ổn thôi. Tiểu Mai an ủi em trai. Nhưng sáng sớm không còn xuất hiện nữa, giống như cha mẹ của họ. Sau khi xuất hiện, người dân thành phố dường như bị thu hút bởi một cái gì đó. Tất cả chạy theo một hướng. Một số cư dân trên các tầng cao hơn đang rất lo lắng, mở cửa sổ và nhảy xuống. Cơ thể của họ bị thu hút bởi sự nghiêm trọng để rơi, như bao cát rơi xuống đất. Bốn phía như mưa máu. Cha mẹ của hai anh em cũng nằm trong số đó. Tiểu Mai sợ hãi nằm trên cửa sổ, muốn xem tầm nhìn của cha mẹ. Không biết khi nào, các thi thể đã biến mất. Chỉ còn lại một giọt máu đỏ đen. Rễ cây, tháp đen hình nón cách đó không xa lặng lẽ xử lý. Nước và điện trong nhà bị dừng hết rồi, và bầu trời không có dấu hiệu của bình minh. Thức ăn cũng gần hết rồi. Cả hai đều đói. Em trai cầm tờ rơi của cửa hàng thịt nướng gần đó, chảy nước miếng trên hàu nướng ở trên. Nhưng khi Tiểu Mai lấy nửa miếng bánh mì còn lại, khi đưa cho cậu bé lại nhẹ nhàng đẩy lùi. Chị ơi, ăn đi, em không đói. Tiểu Mai đang bẻ bánh mì ra. Ngoài cửa sổ lại nhớ đến cuộc sống yếu ớt. Một nhóm người được trang bị đầy đủ thì thầm quanh một tòa tháp đen. Họ có thể đến để cứu chúng ta. Tiểu Mai vui mừng quá, tiếp tục vẫy tay bên ngoài cửa sổ. Nhưng những người đó giống như không nghe thấy, vẫn chỉ ngồi quanh tháp. Hai chị em xuống lầu đi về phía đó, muốn nhờ giúp đỡ. Nhưng khi họ bước vào, nhưng lại nhìn thấy một vết nứt xuất hiện ở vỏ ngoài của tòa tháp đen. Từ đó liên tục thấm ra một số chất lỏng màu trắng. Qua vết nứt, bạn có thể nhìn thấy thịt bên trong. Đám người đó đang vây quanh tòa tháp. Vì vậy, đưa tay vào vết nứt, xé thịt của tháp đen xuống và cho vào miệng để ăn. Họ ăn rất ngon, liếm mút không ngừng trên các đầu ngón tay. Bởi vì hai chị em bên cạnh không nghe, hai anh em cũng bị tình huống này gây sốc. Không ai dám động đậy, cho đến khi tất cả những người đó rời đi. Em trai cẩn thận đi về phía tòa tháp, từ từ chạm vào vỏ ngoài màu đen. Cái quái gì đây? Tiểu Mai theo bản năng sinh ra phản kháng.
Cô ấy vừa vặn đưa tay ra kéo em trai. Phía sau bỗng nhiên truyền đến giọng nói của một người đàn ông. Đây chỉ là mồi nhử. Tiểu Mai vô thức quay đầu lại. Chỉ thấy một người đàn ông đứng phía sau. Anh ấy giải thích với Tiểu Mai rằng bản thân là phi công máy bay. Bình thường làm một số công việc như rắc quỷ cho đất nông nghiệp. Mà những người vừa rồi, tất cả đều là sau khi cư dân trên tháp biến mất. Các điều tra viên từ bên ngoài. Họ vừa mới đến thì bị thu hút bởi tai phải của tòa tháp. Nói rồi, người phi công thẳng về phía tòa tháp đen khổng lồ ở phía xa. Những tòa tháp này đến từ sâu trong lòng đất. Mặc dù trông giống như một số loại sinh vật tập hợp, nhưng thực ra chỉ có tòa tháp chính mới có sự sống. Những thứ khác chỉ là sự cám dỗ mà nó tung ra. Làm sao anh biết? Tiểu Mai có chút cảnh giác lùi lại. Phía sau bỗng nhiên truyền đến một tiếng âm thanh. Chỉ thấy em trai đang vùi đầu vào vết nứt, điên cuồng ngấu nghiến thịt ở trong vết nứt. Ăn hàu sống, thịt này có mùi thật ngon. Tiểu Mai vội vàng tiến lên ngăn lại. Em trai lại kéo một miếng thịt đưa đến trước mặt Tiểu Mai. Nhìn như thịt trong lòng bàn tay em trai, Tiểu Mai nhíu mày. Bản năng chống lại những thứ như vậy. Nhưng khi mùi thịt đến, một loại cảm giác thèm ăn khác thường cũng không ngừng phát triển. Ngay khi Tiểu Mai đưa tay về phía miếng thịt kia, phi công đã giữ cô ấy kịp thời. Tiểu Mai nhanh chóng thức tỉnh lại. Toàn thân rùng mình. Thịt trong tay em trai rơi xuống đất. Cậu bé chậm rãi xoay người, không kiểm soát được, đi về phía chính. Phi công nói với Tiểu Mai, em trai không thể thoát ra được nữa. Để cô ấy từ bỏ đi. Rời khỏi thành phố sớm. Tòa tháp này sẽ được gửi đi không ngừng, sản sinh ra rất nhiều tần số. Một khi chấp nhận ân huệ của tòa tháp, ý thức sẽ bị kiểm soát hoàn toàn. Nghe lời phi công, Tiểu Mai do dự một chút, nhưng vẫn là đuổi theo em trai. Phi công đang đi về phía tòa tháp. Chủ tháp đã cào chót vót trên mây. Gần đó có cành cây, chim lạ bay lượn trong không khí. Nhưng ý thức của anh ấy vẫn chưa hoàn toàn bị tháp khống chế. Cho nên anh ấy cũng đã thử rất nhiều cách phản kháng. Ví dụ, một số sóng điện không bị ảnh hưởng bởi tháp. Những người vẫn có thể tỉnh táo đưa ra phạm 6 đạt được. Hoặc muốn gửi tin nhắn, gọi điều tra viên. Thậm chí còn thử dùng xăng đốt trước mặt làm tháp. Nhưng những phương pháp này đều thất bại. Không chỉ bản thân anh ấy không nhúc nhích, những con chim cộng sinh cũng đang cản trở hành động của anh ấy. Thời gian trôi qua, thậm chí chỉ lên tinh thần một lần cũng sẽ bị tháp nuốt chửng. Tuy nhiên, ý thức càng bị tháp ăn mòn, đâm càng sâu. Một sự thật đáng kinh ngạc càng xuất hiện. Càng đến gần tháp, sương mù trắng xung quanh càng dày. Mùi hôi thối của protein đó càng rõ rệt. Tháp ẩn hiện có thể nhìn thấy vô số khuôn mặt người. Họ hợp nhất với tòa tháp. Mắt trống rỗng, có rất nhiều sương mù trong miệng. Tiểu Mai đang quỳ gối ngồi dưới tháp chính, tự nói một mình. Tôi không tìm thấy thằng bé nữa rồi. Phi công đi đến bên cạnh Tiểu Mai, nhìn lên tòa tháp chính màu đen này. Tại sao đang tốt đẹp như vậy, lại có thứ này chui ra từ dưới đất? Tháp không tự chui ra, mà là bị dẫn ra. Dẫn ra? Tại sao? Những điều chúng ta không thể hiểu được. Im lặng với Tiểu Mai, phi công tiếp tục nói. Giống như người ta bị tháp dụ dỗ. Tháp, hoặc cả trái đất, đang bị thứ gì đó ngoài không gian dụ dỗ. Tháp giống như bàn tay đưa ra của trái đất này bị thu hút, nhưng trên quy mô của một hành tinh. Kích thước của bàn tay này còn lâu mới đủ. Vì vậy, nó cần hấp thụ cảm xúc sợ hãi của con người, bắn vào bốn phía lên bầu trời, điểm sinh học của Zedersi, để thu hút sự chú ý của nó. Được chú ý tới. Chuyện gì sẽ xảy ra? Ít nhất là không tốt. Chúng ta cứ như vậy lại đi chờ chất sao? Phi công tháo nút cổ áo ra, để lộ đường màu đen ở cổ.
Còn một cách cuối cùng. Phía sau một chiếc máy bay 2 cánh bay qua bầu trời. Cách. Người bình thường sẽ bị coi như đồ uống, cho tháp gia tăng năng lượng. Mà những người có sự kiên nhẫn nhất định với sóng điện sẽ được thay thế cơ thể. Tháp trực tiếp điều khiển bộ não. Giống như kết cục của tôi. Phần lớn ý thức của tôi đã đồng hóa với tháp. Vì vậy, có thể tự mình trải nghiệm. Thông tin mà tháp có thể xử lý bệnh tật bị hạn chế. Nói cách khác, nó không thể tiêu hóa cả thành phố cùng một lúc. Một lượng lớn người bị phong tỏa trong tòa tháp gần đó. Hấp thụ theo lô. Ý anh là để cho tất cả những con người đó đồng hóa với tháp. Phi công sử dụng máy bay, phun máu thịt vỡ trong không khí. Chúng tôi không phải là những món quà bày tỏ thiện chí. Mặt đất tháp đen như cảm giác biết cái gì bình thường. Vết nhỏ nứt khe hở. Tham lam chấp nhận mưa máu từ trên trời rơi xuống. Dạn nứt mở. Những người bị nhốt bên trong tràn ra ngoài. Thân thể của họ bị hắn giam cầm rất lâu. Đa vương viêu xoắn. Bề mặt cơ thể da ấm ướt thối dựa dính vào nhau. Mọi người bị thu hút bởi sóng sinh học. Đấu tranh để hét lên, leo về phía tháp. Phi công từ trên trời lạnh lùng nhìn xuống mọi thứ bên dưới. Nếu để tháp trong thời gian ngắn, xử lý lượng lớn thông tin, có thể khiến nó bị quá tải. Những con chim kỳ lạ bay tới. Nhưng khi đối mặt với đám đông nhân loại đang kêu gào, một số lượng lớn con người bắt đầu bình tĩnh. Mùi cháy protein tăng lên. Sương mù trắng dày tới mức chảy trên mặt đất. Tiểu Mai bị sốc trước cảnh tượng trước mắt. Cứ ở yên tại chỗ, nhìn tháp thay đổi. Cuối cùng bắt đầu co lại. Tần số bắt đầu yếu đi. Tốc độ của con người chậm lại, làm cho tháp tạm ngừng nghỉ. Sự sống và cái chết của tháp tiến hóa nhanh chóng. Chờ một chút để hấp thụ tất cả cư dân vào. Bản thân chủ tháp cũng phát triển với tốc độ khủng khiếp. Chứng kiến ngọn tháp chui ra khỏi đống đổ nát. Một cuộn sương mù dày đặc bay lên trên, hướng về phía mái vòm bầu trời. Tháp vừa phát triển, một bên phát ra sóng sinh học cực cao. Tiểu Mai chỉ cảm thấy đau đầu. Mà người phi công máy bay cũng bị ảnh hưởng tinh thần mạnh mẽ. Nhưng anh ấy vẫn cố gắng hết sức để lái máy bay, đâm vào phía tháp, tạo ra bức xạ xanh lửa biến thành dập tắt. Tháp tiếp tục phát triển. Ở cuối ngọn tháp, cái bóng không rõ cuối cùng đã hiện ra. Bàn tay của trái đất vươn tới độ sâu không xác định. Nhưng trong giây tiếp theo, giống như một bàn tay vô hình đem toàn bộ tháp nhổ lên. Tháp rời khỏi trái đất, tiếp tục bị lực hấp dẫn kéo lên bầu trời. Lũ chim quái dị muốn trốn thoát, bị biến dạng bởi ánh sáng nghiêng khổng lồ. Cuối cùng cùng với tòa tháp bị nghiền nát và căng thẳng. Trên bề mặt trái đất, để lại một hố đen khổng lồ. Ở rìa hố thân, phi công chỉ còn một cánh tay, đang kéo các thanh thép từ đống đổ nát của máy bay. Khi tháp biến mất, cơ thể anh ấy cũng đang sụp đổ. Chính là cánh tay gãy, sắp rơi vào vực thẳm không đáy. Tiểu Mai đưa tay ra từ bên cạnh. Tiểu Mai ôm đầu tài xế vào lòng. Lúc này mặt trăng xuất hiện, ánh trăng rực rỡ. Một tiếng sau, thành phố này sẽ bình minh trở lại. Mặc dù tháp là ý chí của trái đất, tốc độ tăng trưởng quá nhanh cộng thêm dục vọng mong muốn của chính tháp, để bản thân trái đất trở thành xiềng xích của nó, cho nên mới tự mình rời khỏi trái đất. Tháp khởi lên từ dục vọng, cuối cùng cũng vì dục vọng mà chết. Tiểu Mai thì thầm nhìn lên hướng bầu trời. Ở cuối tầm nhìn thấy một đám mây đen đang nhìn về phía trái đất.